Khác với ngày vía thần tài ở Việt Nam thường diễn ra vào ngày 10 tháng Giêng âm lịch, người Trung Quốc thường đón ngày thần tài sớm hơn và sẽ kéo nhau tới chùa thắp hương, cầu cho một năm sung túc. Theo quan niệm của người Á Đông, thần tài là vị thần chuyên trông coi tiền bạc, của cải trong gia đình. Tại Việt Nam, ngày vía thần tài thường rơi vào ngày 10 tháng Giêng âm lịch, tuy nhiên người Trung Quốc lại đón ngày thần tài sớm hơn, rơi vào ngày 5 tháng Giêng âm lịch. Tín ngưỡng của người Trung Quốc cho rằng thần tài là Triệu Công Minh hay còn gọi là Tài Bạch Tinh Quân. Trong ngày mùng 5 đầu tiên của năm mới âm lịch, họ sẽ tới các ngôi chùa để cùng bái, thắp hương cầu cho một năm phát đạt, sung túc. Biển người Trung Quốc kéo đến chùa thắp hương trong ngày thần tài, vào ngày mùng 9 tháng 2, tức mùng 5 Tết âm lịch, hơn 100. Không người đã đổ về ngôi chùa Vu thuộc thành phố Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc để thắp hương cầu nguyện. Ngôi chùa này thuộc Hiệp hội Phật giáo Vũ Hán và được cho là vô cùng linh thiêng. Mặc cho trời mưa, người dân vẫn chen chúc nhau để cúng bái và ném tiền, cầu cho năm mới được tài lộc tiến tới. Nhiều người thậm chí còn đến xếp hàng từ rất sớm chỉ để được thắp nén hương cầu nguyện. Người dân thường cầu mong sung túc trong năm mới. Đoàn người hành hương kéo dài cả vài cây số, hầu hết là người trung tuổi trở lên. Trung bình mỗi năm, lượng người kéo đến đây thắp hương khoảng 600.000 người. Ngoài ra, người dân còn tổ chức hoạt động đốt pháo nhưng do nguy hiểm nên việc này đã bị cấm từ năm 2016. Nhiều người tới ngôi chùa này thắp hương đến nỗi các nhân viên phải liên tục dùng sẻng để gạt tàn nhang và tro. Khói nhang bốc lên nghi ngút một góc trời, hàng nghìn người chen lấn để cầu nguyện. Những người tới đây cầu khấn còn có một hoạt động nữa, đó là ném tiền xu và thỉnh thoảng cả tiền giấy vào tháp thần tài. Số lượng tiền xu ném vào nhiều tới nỗi nhân viên trong chùa phải liên tục dùng bao thu gom mà vẫn không xuể. Vào khoảng 6 giờ chiều, khi chùa Vu bắt đầu đóng cửa, vẫn có rất nhiều khách du lịch tới thăm và cầu nguyện. Du khách ném tiền xu vào tháp thần tài để cầu may. Hàng chục bao tiền xu được thu gom mà vẫn không xuể. Các nhân viên trong chùa phải hoạt động rất vất vả để đảm bảo an ninh, an toàn và cả dọn dẹp tàn nhang, tro bụi. Theo Khánh Hằng, diệt từ nếp, khám phá,